Kính thưa quý vị, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu quyển Sấm Tràng Trình của ngài Nguyễn Bỉnh Khiêm. Chừng nào thằng ngốc làm vua, thế gian cạo trọc thầy chùa để râu. Cuộc đời ai dễ biết đâu, yêu tình đặng thế bóp hầu thần tiên. Quan làng ý thế ý quyền, giàu khôn giá dài mới yên phận mình. Mặt ai chưa rõ chưa tin, việc làng việc nước làm thinh chớ bàn. Ta tin ta mới đặng an, luận đàn bè bạn đưa đàn cho trâu. Giết người thì mắc người âu, nghiêng tai giả điếc lắc đầu làm ngơ. Muốn yên mòn lặng như tờ, dân bàn việc nước thì khổ xác hình. Bởi vì quốc thể bù nhìn, quan làng tàn bạo sanh linh tới bời. Lương dân than thở nơi nơi, quốc hồn mà ám hỡi ơi thế quyền. Nước nhà nghiêng ngửa đảo điên, tham quan hại nước lợi riêng một mình. Biết chi là ám với minh, sớm mưa trưa ghét nhân tình đổi đi. Kim tiền quyền thế tương tri, không tiền không thể chê thì ngu dân. Chớ hà hiếp chớ riêng phần, đến nơi tiên Phật thánh thần chẳng an. Nghèo nàn bóng chút giàu sang, đứa ngu đội lột ra đàn mà gọi khôn. Bởi đời toàn lũ vô hồn, khinh khi nhân nghĩa trọng tôn bạc tiền. Đứa ngu đội lúc thánh hiền, mở miệng thì rắc đồ điên một vòng. Chừng nào cây sắt trổ bông, đường đen như nhựa lạc hồng tai phi. Trung thần ai quốc dễ khi, phản thần mãi quốc tiếng ghi để đời. Thức thời quốc sự bỏ rơi, ngay không nhầm lục dư hơi hại mình. Vô quân vô tướng vô binh, chung không cùng chúa cũng khinh ít gì.
Chừng nào lúa mọc trên chì, voi đi trên dãy đến kỳ đông chu. Trí thì giả điếc giả ngu, khôn thì giả dại mà tu lấy mình. Cầm quyền toàn lũ yêu tinh, quan nhiêm màng thao cũng sinh hại đời. Mùa hoàng ban chức lấy lời, hại dân hại nước coi trời như không. Bi trung cốt nịnh giặc rồng, kết phe lập đảng giết dòng phải ngay. Nồi da xáo thịt ngộ thai, miệng mình beo bở mặt ai ốm gầy. Cáo kia mượn thế hại cày, mẹ cha ưa nịnh giết bầy con ngu. Đồng tâm thượng để đây ru, xuống nhiều tai họa xuân thu sửa ai lần. Gió sầu mưa thảm cõi trần, thiên băng địa chân quân thần rõ xem. Cảnh tận xác nức mùi hiềm, nhâm quý đang lãng ngoài đêm binh vào. Giáp thời thấy rõ binh đao, ất niên chiến hòa xâm vào tràn lan. Thiên tai chiến sự đa đoan, quốc gia điên đảo tham quan hại đời. Phản thần ban nước khi trời, gói rằng trung trực hỡi ôi thế tình. Nhất hiệu liên sơn nhất hiệu binh, tam giang khí địa nhi gian. Kinh vô châu tài lạc kế châu khôn, ngũ hại quần chung khổ hại mình. Xác dẫu sung tận cung dinh, thiên quai chấn dở luật hình ban ra. Mười phần mất bảy còn ba, mất hai còn một mới ra thái bình. Trục kia chọi với đồng minh, hai sông khô cạn nhiệt tinh tỏ ai ngời. Ra quay đánh dẹp mọi nơi, năm châu bốn biển thay phơi chập chồng. Mùa đông gió thổi lạnh lùng, cua kình chở gồng dè cùng lũ dê. Cuộc đời như thế thằng hề, nức cười lũ chó còn mê lợi quyền. Xình chương khó nổi xào chiên,
quật gia điên đảo, ngựa nghiêng bốn ma bề. Ra đi thì khó nổi về, xe kia hết bánh thá về không trôi. Chừng nào chợ lớn hết vôi, biển đông sóng dậy, cuộc đời lao ở đau. Lò rèn thiêu thép rèn dao, thiếu đồng đúc đỉnh hết thao bán nồi. Chợ đen vốn một lời mười, gạo châu cuối quê lời người than ở gian. Dạy bồ gia sánh ngàn vàng, kẻ đói người rách lan tràn chợ ở quê. Tiếc trời đánh đổ bóng quê, nhân dân phải chịu thảm thế quả sầu. Theo Âu nên phải lo Âu, mấy ai hiểu rõ Nam sầu chúc ma tê. Khi đoàn vừa gặp lũ dê, Bắc Trung phải chịu thảm thế quả sầu. Đại bang xuống phá đài lầu, ngạc ngư phóng tải thuyền cầu tan quan. Rồi Nam cũng chịu lầm than, phương Đông ba tỉnh phải mang quả sầu. Trớ triêu cảnh sắp nhiễm màu, Trung thua quyền nịnh tiền hậu quỷ ma. Khỉ đoàn gặp cặp mãn xà, trăng tròn chinh một thì ta xuống trần. Yêu đương cũng phải lạc tâm, sáu nơi khói lửa sấm gầm xài môn. Nghèo nàn không có quách chôn, gian thần quyền thế biết khôn lắm rồi. Nhưng mà quá có đâu thôi, bồng con bể cái nổi trôi đầy đàn. Đến hồi quốc vẫn lầm than, chi tiêu ăn mặc cường gian lòng quyền. Càng ngày càng đau càng điên, dân ta như thể châu thiên đánh dồn. Ô hô dòng khéo dòng khôn, vậy thời phải trả xác hồn lìa xa. Thịt rơi xương nát máu xa, thầy tăng chẳng chịu ở nhà phù tan. Siêu cao thế nặng ta mang, đường xa mới biết xa đàn nặng cân. Thân dậu lạnh diệt hương thôn, minh thành xài trận đến gần bỏ thầy.
khi đoàn bị một gà khí. Cuộc đời như vậy ham chi mà bòn. Gà mừng gặp lúa túc con, miễn con nó già mất còn kế chi. Cái nạn chiến quả loạn ly, mưa tai gió hại nạn gì tham quan. Nhân dân khốn khổ đa đoan, mọi đàn khốn khổ lại càng bằng hai. Tu hành hiền hậu chết hoài, xa hoa vàng trà sông ngài chật đàn. Cớ trời định vậy chớ than, hưng vong yêu nghiệt hành tàn đấy Đầu xuân gà gái hâm tư, thầy tăng mãn hạn qua trư tuyệt kỳ. Thiên cơ mãi tạo quyền di, tuần hoàn mãi tạo ai thì có hai. Nực cười cho lũ vô tài, tôi chúa chúa hôm mai sợ tần. Xuân phân cho đến thu phân, quốc gia điên đảo thần dân rối nùi. Buồn buồn tối tối vui vui, tiếng thì để tiếng tỉnh lui lần hồi. Rồi đây bài tỏ khúc nôi, trời cho tiên Phật xuống trần trị yêu. Văn minh cơ khí đủ điều, cấp đồng gâu sắc phi phiêu thủy hành. Phong luân quả giáng lội quanh, kết phe lập đảng tranh giành thế ni. Năm châu nổi sóng một khi, chuồng bay khói tỏ tử thi như bèo. Mưa dầu nắng lửa sấm reo, hai loài sâu xé quả gieo dân lành. Đảng dân đại bại tan tành, cầu cùng đảng cộng ra tranh chiến cùng. Tô binh mãi mã chiêu hùng, nép lưng đảng cộng hưng trung nước nhà. Rồi sao sanh sự bất hòa, lại cùng đảng cộng càng qua chiến trường. Non cao bể cả đôi đường, phân tranh biên giới đôi đường thảm thương. Dần hồng rọi khắp bốn phương, tây phan cuộn gió tầm đường đào giống. Bập
bồng tần quốc bập bồng, là nơi chiến địa huyết hồng cháy lan. Hãy hồ rửa mau nghỉ an, tiền âu hậu á thiên hoàng định nợ thu. Thân gà giá khỉ đấy trừ, thì là ngọn lửa mới thu diệu a lần. Kỳ phan thay đổi cuộc trần, chó kia gặp chủ nọ cần xóa tru. Quân minh dân sự ôn nhu, heo kia thông thả ngao du đầy đàn. Chuột mừng gặp cánh bằng an, trâu kia thanh nhã nghiêu ngao đồng điền. Cớp dài làm chúa lắm tuyền, quân thần công lạc miên miên nhị cửu trùng. Kính thưa quý vị, sấm tràng trình của ngài Nguyễn Bỉnh Khiêm đến đây đã dứt.